thì hôm nay mình sẽ connect 710 ENCORE với lại con 100. Thì ở đây đó là những cái lo này nó sẽ có một cái cổng là con này có bạch trên ha, mình cắm cái ao vô cái con này, từ con này nó sẽ có một cái ao, cái in, cắm cao vô cái này là xong rồi. Bây giờ mình sẽ thử mở nhạc thôi như thế nào nhé.